Bạn có tin là bé nhồng này nó sẽ cầm cái đồ chơi này của mình giống như con mắc keo nhà mình kia không? À, bạn nhìn này. Ơ con em ấy. Đấy, ôi trời ơi, đấy. Nhưng mà cái khả năng cầm của những chú nhồng này nó sẽ không được bằng những chú vẹt, bởi vì nó chỉ cầm chốc lát nó lại thả ra. Nhưng nó vẫn biết cầm. Đấy, cầm nào do mình cũng dạy nó các bạn ạ. Nào, con cầm nào, nhồng, cầm. Đấy, các bạn thấy chưa? Đấy, giỏi lắm. Đưa đây. Nó cũng đôi khi nó tưởng thức ăn đấy. Thế còn vẹt nó cầm giỏi lắm các bạn ạ, các bạn nhìn nhá. Đấy, ok luôn. Đấy, ok nhá. Các bạn mà mua đồ cho vẹt, đồ cho nhồng, thức ăn rồi phụ kiện các kiểu thì các bạn vào kênh của mình ủng hộ mình nhá. Ok, cảm ơn các bạn.